nhân rộng bên trên trong siết bỏ về số lần số tu. Hôm nay chúng ta bé and bé sẽ được nhau lúc sống chia 2022. Happy New Year to bé số tu. Thôi này phổ biến cũ nhất là hậu cầm bảo trong bé or James chapter 3. The big text today. Cầm bảo trong bé James chapter 3. Okay, hold on. The title is The Careless and the Corrupt Tongue. Tùm lại và chỉ xuất sĩ thế chỉ thế phe này nó là corrupt phe. Thế bé nhện mà chỉ cho lu cái ý một trong cái cổ and then bé mà sai mà chỉ cho lu today. Ya cầm bộ trong bé or James 3 biết những cái ý này nó. Cho cái gì chỉ nhỏ này trong linh yon chơi và sư hư. Đó bé bao hai thế văn chữ有tí trong tàu bé cho ở sư hư chủ đồ lệ tàu lệ tu. Bé cho tu phèn ý sĩ và有kế ý giáo. Tu chỉ tao hai lu 有kế ý giáo lý tuần tại giờ tu trong căng gạo. Nếu chưa tao nếu lu xia thế nếu lu chế hồ tí sĩ. Bé xả sáu trong nền thêm lòng bé lu bé thế chưa tao nền còn nền khó mù khó và bé xả mù. Nếu chủ xả cho lung có只要龙岗的老个里，他就打就动着浪宝的家，老龙岗应木这里都多来的，妹妹我娘到灯岗我都长岗好，一样高人的这样都不来呀，一都妹妹娘的路节，死了都不来，莫本事还到人，那是谁谁一路。nhường dạy tờ mềm mềm sư là một chỗ cả cú to họ bề chuồn trò tụm lại trong lịch họ tờ tụm lại ở tàu trâu cho kế chảo thua lo một thông bờอยู่lúc chế tụm lại dễ tàu lo tờ họ tụ tờ lọt lỡ bê sẽ đỡ bê cho xe nên trong tàu xôi sorry nên cho tao số nhà chia cầm lông lu chỉ hay na nông na thế tên dễ ở nhau hầu hết sự hữu tí chỉ muốn từ cho tao tụm lại phe thế chú chỉ tao le nếu mua tao lọ nên tua bé sĩ bé tụm lại ở văn chữ tụi nhà bé lên chỉ chào thế bé sĩ bé tụm lại chế tên nên dễ dò tên nên đó văn chữ chỉ mua tu yan子用的万主，老罗万主，老罗万主招他，老罗节能不能要都不来害，叫个的只鸟有没领的，的家己他的伊人只凑好的路好的老一绕哩，叫个的张东只有别人只动着，他。cho chỉ ma nhưng chỉ nhiều bia, thì lúc họ để đờ nhưng chỉ chờ để chùa. Let's pray. Ban chủ bé có cho bé tổ kế and help us. Ba cái bé bao để có sao lúa đi chả. Thọ có đơn đại bé lúc xưa nó bé thoi số con bé rồng. Amen. Bé khó text rằng cái ý một trong cái câu ó đó là bé yêu chỉ sai tận thọ bé yêu sai maybe just the first point thì cũng nói là nên ở nên nhỏ bắt đầu mình tới lúc xưa hở và nên hai lù yêu kế na chảo là tu là yêu hai lù yêu kế chế là tu là giờ hai lũ sai chỉ tàu lũ tu, right? It happens, yeah. You only know
yêu chi chỉ yêu chỉ đi hại to, right? And when it's a little or it encourages us to watch our words. Nhớ là James knew how did not or he has briefly touched on our speech. Nhớ or James 1:19 you know this, my beloved brothers and sisters. Now everyone must be quick to hear, slow to speak, and slow to anger. Bé phẩm mong xài để cho cái tiêu của lu, nên yêu chủ nhân giống hay tía, số tu yêu chủ cú xí lùm lùng, thì chỉ cho ma hại, thì chỉ cho chỉ sai. Còn lại thở rồi nữa hay cho lu bé hại, right? Nữa hay để cả bé yêu chủ tao cú xí lùng ổn đấy, lùng cả bé tao, and then bé mà tê, bé mà hai lu tao cả. And then they might chi. That's the opposite is true, right? Be chi on day be high, je be mầm long. Je thằng nói je be tu chi, je be tu high yok ta, je be mầm long cả tao je it's too late. We've messed up. Nehanzi in chapter 1 verse 26 know that if anyone thinks himself to be religious yet does not bridle his tongue but deceives his own heart, this person's religion is worthless. Yeah. Tu wa sa hai tia ni ha tu wa cho man chu so ke cha ru lỡ thì si ya nu chi cheng nu tum lai che kho nu cho man chu so ke cha ru lên đỡ yin chu mong ke trong nu li kho nu lên đỡ ya nu trọn đàn nu su. So here another warning about the tongue or the words cha lu pe hai nu da ka cheng tong hai tia ya ko hai de kan chen wan chu je cái chỉ chữ có tùm lại, sao tao cái chỉ chữ cho lùa có hái này chứ, có là căn đã có đó có cho kiến trình lòng chữ tao có. That religion that you practice did not change the way you speak. So the trong yên cái của Chúa thế trong yên cái này của Chúa nữa hai mình chỉ cho tùm lại. And here now nhân the Yakambo trong bên cái ý đông cái của all này như hai cái ý nhỏ to rồi. He expands his teaching on the tongue, là the speech tập hai lu. More be ya law, là bên cái law three big main points. The first is the tremendous power that the tongue has. Na sa lu hu chi ở tùm lại mua nó nhân the cái ý một cái chi tất cả nó hai cho tùm lại or the poisonous effect of the tongue, and then all about the inconsistency of the tongue. Inconsistency. Just the first point, the tremendous power the tongue has. The power of the tongue. Dr. Curtis Vaughan knew Shoho Ipo a study guide or some book James called James a Study Guide. And halino a ready tongue without an informed mind, a devout character, and a holy life will hinder rather than advance the cause of Christ. It is extremely easy for vanity, self-conceit, and spiritual pride to creep in. Itum blai or ba chi na or your telo na ya mo chai ka mean de itum blai or dum ba chi your telo ta shi nu chi mo ke ta tao ka sao nu lu neng chi ha lu neng or da hu do van chu je nu ha ya o tei ming la tai za gen jing e yong yi do tu li no ka ni ra kha ni tu king and nu chan nu tu king had the nu pa had the nu mononge pride to creep in, spiritual pride. Tumblai is very dangerous. The only reason why we can talk is because of our tongue. Nu halu chitao, nu otao sure. Ta shi nu halu chitao. To ha petum blai
ya tu or ka cho short turn the pe meng na ya lu na, right? The tongue is the muscle that creates the sound for speech. And so we have to be careful. And so James hai cho tum blai nó mà nữ hai cho cha lu pe hai or tum blai or pe shi tum blai hai na, right? The muscle na. How important that is. Van chỉ cho lu hai nhớ là hậu Luca trong trong cái protochi or Luke 6:45. The good person out of the good treasure of his heart brings forth what is good, and the evil person out of the evil treasure brings forth what is evil. Tu nên dùng tờ hậu này lúc xưa or dùng tờ or dùng to, đó là tu nên or pay, or này lúc xưa pay, chỉ nu tờ cho or pay, and then nu sau lên nói that for the mouth speaks from that which fills the heart. Lúc hắn giàu, có or kia tờ là hai tờ để tới giàu or nhau hậu này lúc xưa, sai đến nó chân chính. Cho lù ở bên hai nó chỉ cho lù ở nhau họ bên lúc xưa nè, that's what mà chỉ cho lù hai, right? You cannot bring what is outside, it's just what's inside that spills out. Giờ có gì tụi nàyว่าhai lù phe, hai lù để lù bùa, họ có lù xưa more than that. Giờ cái tụi nàyว่าhai lù rong, hai lù chơi lù, it's because it's what's inside. And the tongue, a muscle that brings that about. So the tongue, shy today in James, a bit of shy, that the power of the tongue, the power of the tongue, tùm lại mô hư chỉ hành. Ở đó tùm lại mô hư chỉ hành này, chỉ nhớ là cái ý mà nó cái chi, that's what we're going to look at today, James chapter 1, verse 1 to 5. Then cái ý nó cái chi này kìa, there is a need to control the tongue. And there is a need to control the tongue. Verse 1. The English says, do not become teachers. Or do not become teachers in large numbers, my brothers. We'll stop right there. It's a new section. Remember chapter 1, from Israel, the dispersed believers. And so and here is a warning. Do not become teachers in large number. Why? Now, pastor, no? It means teachers. At this time, Lucian and this is what it's talking about too. Right? Don't desire so quickly to be a teacher, to be one who teach. Not that it's bad. To teach the word of God to people, whether in an official capacity or a guest speaker, James had the right? Those who would teach, expound, open God's word. Now,
mà there is minh mỏ, right? Cái you to see who you come up and got teach mà people call you là mỗi you shy ya itu neng mo nung ke. But there's also a danger ya you là ô cả tin neng khổ có là ô có cha có tu king, right? For personal gain or personal arrogance. And so here Paul says, chỉ nhờ này trong lên chơi ô sư hư được họ hoài, họ hậu lử ô ya tu kia ya nữ hài lù nè. Okay, cái này that's the connection here. The teacher speaks. He used his tongue to talk. Nếu yo nữ tum blai là kia chân jing, cái là bao văn chữ. And so James here warns them to consider carefully the desire to be a teacher. Có lợi chính phá cho chờ sai là ô tô sư hư, đó họ mua ít khó và thầu có ô sư phu or sư hư, vẫn chỉ số ít khó cho có. Here, hiện tại nó. Chỉ nhận này trong lệnh cho ô sư hư, đó khó. And this is because, or in the English, since you know, đó khó bế bao hai tìa, vẫn chỉ yếu ô tí dòng tàu, bế cháu ô ya sư hư, dù đùa lì tàu lì tù. In the English, since you know that we who are teachers will incur a stricter judgment. Khó ở tùm blai yếu chủ tao bị control mà ya đó khăn đau rau ya yếu ở tù ở kia lỗ này kì ya yếu chỉ chữ này kì yếu hay yếu kế. And cú chỉ bảo sẵn này but cú mà thổ baby cầu cú cho sermon thế biết cho on YouTube. Oh, thằng đó mà you mình chỉ chơi là thôi đó có ít là you hại you kế or you hại là tu chỉ tao đó họ nào câu rồi này à mất câu chia nè. And so here James hay để coi ya ít tu sư hư or kia lỗ. Now we can just say this applies to everyone or your kia, right? Cho or chỉ ya li cú, that she also just Sunday school teacher, right? Nên ya tu kia too. You got your show kia lỗ chính phá. Right here he says, want you to go do do. You are put on a different level nè. Want you chết gì đâu có sợ họ như chết gì đâu tụi chia tụi kia. So chia hai tia tu teacher is better, but thay tao hai tia tu teacher lu anh kỹ hai tia that position comes with greater accountability to God. Want you yo tao nu do do. To họ nu ya tu hai tia hey look, cú ya tu bao, ai chia tu bao nó kia nè. The cost of being someone who would teach others is great. It's not something that we should do lightly. And here James had that more importantly. Now, I think for me it's true too. I feel this weight. Maybe you had that, hey, you know what? You have to senior pastor, right? You are not accountable to anybody. Do you want to share? That's not true. Not true at all. Gu ya tu senior pastor, gu accountable, don't like to. Well, number one, do want you, right? Want you to shai gu keep ya. Number two, gu accountable to gu tu pan nia, to gu ya minua, to pan jeng, to ne. Ne ya jom long she gu hai pu ya la chi ya, you have every right to come and talk to me, right? Oh, sifu, I don't know, pataka hai ne sha pu ya or explain that to me. What do you mean? I'm accountable to Hmong district, to the CMA denomination, and to everybody else that bought that Guya Sifu, right? So just because
okay, we are senior pastor, Gucci accountable. That's not true. 但是还有 more 都可，我哋看到到论战我都师傅我要都 senior pastor 第年都可你要accountable to want you for your soul， 叫我要去做呢，要 member 呢。nếu họ hậu lửa ya ba cái chỉ cho bao man chữ so nếu chỉ đó kia cái ya ấy ya cũng kia chỉ ya you know what happened nên muốn tu ta right so ya cũng kia chỉ ya nó chỉ van chữ như đâu chỉ đó cũ đó họ cũ cho nên muốn tu ta nè and so it's important here James hay thế cho ya sư phụ mà yes that pressure is greater but understand it's not just seafood as pastor, that she sifu as teacher. So you need teach ya women want you to con do theo. You need teach the men same thing. You need teach ya children, ya youth, ya lao, ya law, same thing. I would even say. Now, maybe it's a stretch, but even to your parents who teach your own kids, thọ bé kia bây giờ mình nhỏ nè, bây giờ ô tô sư hứa kia lỡ nè, còn là bao văn chữ nè, bé tôi hai cái nhỏ thế hả, văn chữ tàu bé thế hả? And so here tao giờ lên nó đó có thọ có kia nè, có chỉ có tụm lại hai lù. In the handbook on the letter from James, the teaching office brings with it honor, responsibility, and accountability. Consequently, he warns that those who teach come under closer and greater scrutiny and therefore are liable to receive greater and more severe judgment from God. Lúc mình mò ô ya ô tu sư hư mà tên hình sai tàu tên hình phử ta chỉ nữ mỗi lúc ra nhà trong nữ and ya cầm bò hai cho cháu ô sư hư hai tia thầu là ô sư hư mà văn chữ hai ya yon sư lớn ru đua and you trâu xỉn ru đua đâu là so the level of accountability đâu cú is great because if you are a Sunday school teacher, law to God there. You got to care your women, law there, care your men, right? Because you have to show you bao van chữ. Let me tell you, van chữ trong này chả. You should know hai cái yo đó van chữ tao bé. The Bible Knowledge Commentary in Hanzi says, a teacher's condemnation is greater because, having professed to have a clear knowledge of duty, he is all the more bound to obey it. Nếu sai thì từ sư hư khó văn chữ trâu chỉ lo cha mà trâu khó nữ tao hai tiền nữ bao khó tranh lỡ, nhưng mà nữ hai ya yêu chủ tao ô lê cho lúa nữ hai. Now, this is not to say that we don't make mistake. Be careful. Look at it says here, Luke 12:48. From everyone who has been given much, much will be demanded, and to whom they entrusted much, of him they will ask all the more. Em bạn thấy tụi muốn đào trâu nó kì yêu xã còn nữa họ ô tông đào, right? Cháu yêu là ô sư hứa kia bạn chữ cháu tin hình, giờ cháu bạn chữ tàu mua bạn chữ chọn lù cho lỡ, cho lỡ là kia, and they have to be careful. Có lỡ kia có giờ. One more Bible verse, Ephesians 4:29. If it's a that let no corrupting talk come out of your mouth,
but only such as is good for building up as it fits the occasion, that they may give grace to those who hear. Now, Paul Mong, I think it's important. If it's so trong plong cái nó có chua, nên chỉ cho hai lu tu, thì sĩ nên yếu chủ hai tê lu rong sư, thì mong cái tôi cho lòng. So when you say cái hai lu rong, right? Lo lu hai tê tu no in the English is translated corrupting. The Greek is the word sapros, which means rotten or bad or evil or harmful. Chỉ cho hai lu phe cho lu ra, chỉ cho hai lu phe lu chỉ rong cho lu lu or chu cho lu, ta chỉ hai cho lu or rong or yo chai to lu. So that's the point here. Giờ mất sai là giờ bây giờ anh James văn chữ bây giờ sĩ bây giờ lại hai cho lu or rong. Now to bây giờ yo yo lo cho sĩ hữu kia even more important. So if you want to be a teacher, James highlighted that you have to understand the requirement and don't be too quick to be a teacher. You're going to speak words and you have to be careful. Because the tongue is very powerful. Why? Well, in verse 2, có nên chỉ xã có tin nên chân chờ mà lo sư phụ, giờ này nó để bé cho tu ping ý sĩ ở yếu kế ý giàu. In the Hmong but in the English New American Standard, for we all stumble in many ways. No one is perfect, right? We're not perfect. And then, boom, something happened. Yeah, or get something, and then go look on yo hai kia cho lu chỉ rong bây giờ có sát sủng ba hành đó no chỉ gió but let James hay nó we have to be careful because we all stumble now lo lu stumble nó ya bé phong mong mà sai hay tiệt I kind of don't like her translation that bé số tu ping ý sĩ ô yếu kế ý giàu and that's true bé pu ô yếu kế but khó yếu kế đó mà ya khó hay tiệt you stumble in many ways. Lo lu stumble ya bé cầu này ya bé cầu. Ta chỉ bé you kế ý or you kế but is that bé you kế tân đau giả nè right in many ways. We fall in many ways. We stumble in many ways. More tân đau giả kế or bé bực cầu nè, chỉ tí khó, rồi tí giả, sự đó chỉ bé cầu nó đau giả. We stumble in various ways, and so he says here, bé, na mà lo bé nó, right in verse 2, bé or we, he includes himself. So James hai đôi giáo cứ tí hai tiệt, hey, nè cho châu ở sư phụ đó, tôi khó văn chữ tàu nên đủ đồ, and then he says, yeah, cú là tí giả thế. Me too, including that James G. Ka had the new there. For we means him. New there, ying chi perfect. So yeah, you always just sifu okay law. It's easy to you to cutting, and then to you cutting. It's easy to you to see ya lu a chi zhong la hai law. And so he says, be careful because you're not perfect. And then in Hanzina the tu or chi tao hai lu yo ke I zhao li tu no ya tu or zhong kang gao. Right? If anyone does not stumble in what he says, he is a perfect man.
Lo lu the perfect man or people mong the tai the nu jong kang gong na ya. Yeah, the word can also be translated. He is mature. Nu lao le, nu tu bao ta, nu tu wa tao tao le. Tu perfect no, ya tu chư tao nu tum lai. Nu chi cao to ten that, right? If anyone does not stumble in what he says, nu hai lu ye ya cho lu shi ha su ye. He's perfect, nu mature. And then it says here, chư tao lu jie as well, right? I'm lost here. Tu na ya tu jong kang gao nu chư tao nu lu xie ten nu lu jie hu di shi. But I came across this quote, Benjamin Franklin. A slip of the foot you may soon recover, but a slip of the tongue you will never get over. A slip of the foot you may soon recover, but a slip of the tongue you may never get over. And then James had that they stumble in many ways. Yo có bling cái tao thế nào? Có yo rong sai sai. Ta chỉ có bling có tum blai. Thế rồi có yo chỉ rong le. Không nói sai thế ya. Ya yo tao kế yo yếm bling so ya tay yo mo ya ở bên đó so ya yo rong le. And I experienced that this winter up in a week thâu lo. Một trâu từ uncle lúc funeral nó no ya. Cái cũng một lúc phai giờ cũng đã cắt lò giờ cũng ô cũng chỉ tàu từ họ driveway đó họ or lúc parking lot đó họ nu trong này mua snow giờ mình blow cũng một tàu kiến từ họ sidewalk cũng tàu kiến từ sidewalk cái tiếp lên cái blink cái đó sơn ice nó nhát từ black ice chỉ bỏ thế cái yêu cái tơ cái da lông cái đúng cái bùng kiểu I'm like what happened thằng đó you chán há hái đó, you move funeral này, right? Đó là thằng đó you chỉ hái rồi, đó you cầu cái nền này, right? Đó là sợ gì tiếp đến cái okay, chỉ mò là, đó là họ người ta blink tung blai nữa mà, nó có hai lu phe đồ lô này, có hai lu chế lô, có hai lu xia lô, sai chỉ tàu lô, có tung blai có chỉ chữ này, right? Có blink có tung blai nó cái nhua thằng đó nè nhua là and people sin so easily with their speech and when that happens devastation follow Paulo trong cổ điển cái trao cho xa Proverbs 18:6-7 này a fool's lips bring strife and his mouth invites beatings a fool's mouth is his ruin and his lips are the snares of his soul. Bé phong mong để tu nên chùa, ô tô mua kế sĩ cha sĩ chè, thế nữ tử chia khó xin đạo sư, tu nên chùa, tê lu đó ô tô nữ trâu kế bộ chùa, nữ tê lu đó ô lu vạn lúa khi nữ. So giờ you chỉ kiến pha cho lúa you high here, cho họ you chỉ perfect này chứ you ô tê mình cho lúa. James goes on to say that you got perfect, it got you stumble, not you got you to got to king. That she got there. Nobody is perfect. She went to perfectly, right? I don't know about you, but Gucci perfect. Thầu you sợ, you in chim ba thì nó của you hai lô xe của mình nhiều lô của you chè của mình nhiều của you chi đó tụi nó của you right? You chỉ mang đó you chỉ careful chứ blink you tung blind này. And then thầu lên đó nó chứ nhiều. Vẫn chỉ cho lưu tới hai. Ý Yohan trong yên cái gì hay if we say that we have no sin, we are deceiving ourselves, and the truth is not in us. Giờ bé hay bé chỉ muốn cái chảo nó chứ bé đó đã bé xứ. Vẫn chỉ cho lưu chính chỉ nhau bé. Long trong bên cái này của bé giờ for all have sinned and fall short of the glory of God. So to do all get chảo là bông đê mà chỉ lưu chú khí. So cái bé đó hay tum blind is powerful. Giờ bé chỉ chú từ tia at James she the example of just see who your kilo na
Yet we will say things that chỉ giống. Yet bây chỉ chú tí ha là cái bây giờ hai tay giả và ba chỉ tao because we're not perfect. Bây chú chỉ tao bây tu king. So what happens? You got to control got tum blai. Right? This is the subpoint number 2 in text. What happens, right? The destructive influence of the tongue. Tum blai no pay hang na. Ya be chi chu be tum blai. And so here James more be illustration la be kha bi zu la to be be bo hai de tum blai. Ya be chi chu pay bu li ja. 3 illustrations. Simple. Number 1, to number 2, to number 3. Ta nói cho nó giờ ý khẩu ở mê ta chỉ chữ tao khẩu lo. Right? Something that is small yet able to control or influence something greater. And James had that tumblai yalinda. The first one, example or illustration, ituning, or in the English, the bit in the horse's mouth. Kalau obey more, cho ning khẩn dầu nè, là key nữa nè. Bây giờ mong mình hay nói là bây xả sáu cho ning thêm lòng bây lù. Bây giờ chữ tao có ning mù khó obey xả mù, right? Verse 3. Now if we put the bits into the horse's mouth so that they will obey us, we direct their entire body as well. Xả sáu nó ý là lùa cũng nhìn mà chỉ cho bao lệ. Ta chỉ mà chỉ là hay thằng nó you là khi tụi neng lúc khẩn giàu nè, right? Ê cả you chữ tao tụi neng. Now lalo Greek mà nó hay cho lalo the bridle là ya a bit lalo anh kia hay the bit nó mà sai tao the ê cũng tao muốn study khả năng mình gì nếu ya ý con này lao ở này bỏ thổi lấy chạy neng nè ê lúc mình gì đó họ neng lúc khẩn giàu nè ê tụi neng tỏ nè tụi này lao nữa nè thầu mất đòn neng lúc khẩn giàu nè chị nếu nhon the neng tụm blai nè chị thầu neng cơ neng khẩn giàu nè chị tụi lao nữa lo dở nữa tụm blai chị cái này một study nữa mà là design mà muốn tao giả design cho tụi biết nữa ta chỉ tụi đấy là tụi là muốn gì đâu tụi neng lúc khẩn giàu chị nên lo tỉnh tụm blai chị là muốn lúc khẩn giàu cơ nó chị mo nữa tụm blai nè chị này một sai video là chạy neng lúc khẩn giàu bự khai cái cơ này nó khai nó bự tỏ hơn nữa khẩn mình chọn nữa nè chị thảo lúc mà hắn gì đâu tụi neng chị khẩn là chữ tụi neng tụm blai chị thảo chữ tụi neng tụm blai nó chị chữ đâu tụi neng lúc ta hậu chị thảo chữ đâu tụi neng lúc ta hậu chị chữ đâu tụi neng. That's how horse works. When you can control the head of the horse, you control the horse. Đó khó. Thảo chữ là sao cả nếu tì sáng lầu nó chỉ là chú, là chú nó chỉ khẩn là tỏ nên tụm blai chỉ nếu tì lúc ta hậu tụi nó chỉ nếu mù lên ta. Các sao cả nếu tì một sáng xì chỉ có chú sáng xì nó chỉ khẩn là tỉnh nếu tụm blai là dở nếu tụm blai chỉ mò nếu chỉ nếu tì nó chỉ nếu mù sáng xì. Là study cô là sai cái video là thế, giờ các trái nền cái há nữa mà các tàu sĩ tụ trong lên nó, thầu các sĩ tụ trong lên nó, nếu mình chỉnh khâu lên nó nữa mà thầu nền cái há mà nếu tao hô mà nếu mà cho hô mà các chú nó chỉ nếu cha tao hô nó chỉ nếu thế đi cái há tao trong, hay các chỉ nếu tao hô chỉ họ á nó chỉ nếu cầu sao, chỉ các chú tao nếu tao hô nó chỉ nếu chế yếu ở đâyเขาก็ชื่อ so here อยากคำบอกให้เดียที่หนึ่งมั่วเขาไม่เมย์นะแล้วชื่อตัวนี้เจี๊ยบเราหมดเลยแต่นะเขาเนี่ยเขาไม่เมย์ซะนะจีเขาหนึ่งลูกคนเจ้า put that in his mouth it controls his tongue which controls his head which controls the body
nền lo một lên tờ có chữ nền có sĩ con nền mê một lên tờ sư. That's the example here. Something so small can direct là chữ cho ít họ ít tu chia ở lo một lên tờ. Hay là tụm lại just like that. Man, that's very powerful. The bit controls the direction of the animal. Nước kia hay là tu chia là yếu mù đi chả đâu đi chả. Em bé tụm lại nè, right? Chứ nó chỉ nếu cho bé mù lên tới thế này, cho lù phe nó chỉ nếu cho bé mù phe, right? Giờ bé chữ tao nó chỉ nếu cho bé mù nó khó rong, nó khó cho lù bé hại, yếu cho lù rong, tại yếu create tao khó rong. That's example number one. But example number two, ya ilunga, verse 4, nè hai nó ngay bao, nè yêu chủ sát cho lunga, giờ lunga đó lo cái lý, thiết chuột đa chuột đu, giờ lom bảo đi trả, là lunga yên mù trở lại tụ đùa, lại để mê ở nhau tỏ từ, ngõ ở tụ chẳng ngõ hư. In the English, look at the ships also. Though they are so great and are driven by strong winds, are still directed by a very small rudder, whether the inclination of the pilot desires. And I had to go study. Sẽ chẳng con nó là chẳng con nó cũng lo thế nào thằng đó nha. Chẳng có hoặc là hay là giao công bộ hai nó mà. Tức là chẳng có what they call a grain ship. Chẳng có hoặc thâu blade nè. Hoặc le thông blade the Egypt mu cho Rome nè. Ê tên con nó lo le mum blade cho họ chẳng có bung gan ta nó không có chỉ là la để hết xứ nó chỉ. Do cả chẳng có nó do la tôi để hết xứ mà do chủ yếu chuẩn châu xứ, right? Thầu lúc xí họ nó they don't have engines li ta chỉ nó bé mua. Le chẳng có thầu nó lo that she compared to bé chẳng có today cũng chỉ lo hành đó compared to like bé chẳng ocean liners or pleasure cruise thế nó là gì? Ta chỉ thầu nó mà cho yêu chủ tôn châu. A strong wind has to blow mà lung có thế thì mù. Ta chỉ ya chuẩn châu sự mà lung có, nếu chỉ mù thì con lúc先抽了。有主动么一考我去lung có which 被朋友还得要读多来的 or in the English is the rudder. Now those of you who have boats, you might understand. Yeah, lung có thọ có mù nữa mà có chẳng có mà chủ động么ít tụ đuổi tất cả à, cái muốn tìm một sáng xí sát lầu mà lúc có thể để mua lấy cái lúc xuyên chờ, giờ chỉ nên là cái có cho lúc engine sẽ cái mua được à, sau này mua khó từ, but you have to control it, and so the idea here, cái nhà công bộ hay để lúc có nó làm bộ lên đó, lo chát tụ chia, ấy có lúc có có mua là tàu để hiện chữ mà chua có chủ động chơi có lo. Ta chỉ giờ có lúc giờ giờ lên đó là giờ nếu lúc có yêu mua lấy cái先chờ cái nhang được tụ chữ lúc có sự anh sĩ đại tụ đua sự. That rudder isn't so big compared to the boat. Even today, giờ này China, giờ big ocean liner, giờ big tankers, giờ này thâu, giờ này goods này giờ put on the truck. Long bộ nên đó là từ rudder, từ chỉ long bộ thế này, right? Compared to the size of lung go, the rudder mê chứ. Ta chỉ từ rudder nó từ chữ lung go. Again, đã talk about direction ya. Nếu từ chữ hay từ lung go, dùng một khó từ. It is at the inclination or the desire of the pilot who uses the rudder. Em mà chạy đó bé tụm lại nó vậy, it's the same way again too, right? Bé tụm lại chữ bé thế sẽ bé có sĩ tụm lại để giả sư. But here, khó thi bé nó nữa hay cho tụm lại, which is talk about the true destruction of tụm lại. Tụm lại bé chỉ chữ từ tiền, nếu như ô tô cái bộ chua lo hình. It says here verse 5. Ý ảnh câu lên đó, just like that. Tí giả lê tụ khó lâu ở mất rồi tụ nền, tí giả lê tụ đùa, và nhân là lúc có tí giả lên đó.
giờ giờ tụm lại giờ tụm mê mê nhân đời lúc chế xứ lò tụm lại một bên sự hai tông đầu ra. People won't say that, but in the New American Standard, that also the tongue is a small part of the body, and yet it boasts of great things. Tụm lại có tụm lại là bị cho có lúc chế nè, có tụm lại nhưng chỉ lọ. Ta chỉ here nè hành that tụm lại bé phong mong hay để nửa hành đầu ra, but the maybe the correct understanding chỉ để nửa hành đầu ra ta chỉ tụm lại khá thanh hình. Boast of great things. Bé tụm lại nó khá hình nè. If we're not careful, bé tụm lại nó khá cho cái yêu khá nè. Tờ họ yêu lúc xia chứ yêu hai giờ lù này. Oh, tụi nó mà chúa chứ bao. Right? Oh, I'm better than you. Yeah, có cô giống có thế mà ta chỉ chim bọc của. Right? Oh, cú chơi cha, cú kinh cha. Oh, tụi ta chỉ bao lệ. Right? Nếu khán đau ra, nếu hành đau ya pay nè. That's the idea here. You basically control. Nếu hành đau ya pay. What happens? It tears down relationship. It breaks marriages, causes anger, causes strife. Or the more cái cuốn thọ, cái chỉ, cái bao, cái xin du, xin giàu. Bé tụm lại nó, nhà bé chỉ chữ nếu hành đạo ya, và chỉ dùng anh kỹ mỗi lần lùi hay nó, sáng nay bố remember, này cho lo tới chuyện cả tao này bao ya. Sticks and stones may break my bones, but words will never hurt me. Never thought. I think they remember it. Nên cho lo tới chuyện mình cả. Nên hay nó mất sản không? Thế cử thế bao nhiêu nè? Ở đâu cũng có bắt xa lọ, ta chỉ cho lù chỉ mò cũ lên nè. Ta chỉ bên những bao thì that's not true. Chỉ do tí này mua cử lần đầuอยู่là bao nhiêu đầuอยู่ yeah bắt xa lọ, ta chỉ bắt xaอยู่chơi rong. Ta chỉ đầu tí này hay phải chơiอยู่nè. More physical hurt can heal, but emotional hurt are very difficult to heal, and sometimes it never heals. Thôi you chỉ chén pha you cho lù, you hại đó lù, đó có you tụm lại nó khá thanh hẹn, you chỉ chữ, có hại phê cho lù, you lù trâu mò nâng cái tớ mà Indo sử dụng lỡ, đó là giờ lo chế you nè, mò you lúc xia nè, đó rồi nên chỉ dùng liền. I think giờ này sao cho nên bộ chế mỗi ít cho lù ở tí này hay trong này nè, giá ta lo nè, long time ago, ở nên hôm nay nó chỉnh mò này nè, right? Sticks and stone may break my bone, but words will never hurt me. That's not true. Nó là lù you là hai sư. Đó là giờ cho lù mà mò mà thầu hai lù mò là mà you cho cái phong you bộ chua tàu you tàu cho cái chính cái bộ chua tàu tàu một cái cuốn thọ cái xin tàu xí chả. That's the power of tumblai. And so James here, I don't know, be careful. When someone says something evil about you or to you, when others tear you down or curse you out, it's very difficult to recover from that. Right? Bây giờ có chỉ dùng li tụ tỏ. Kinh là cú một tu, it's a một chạy. Kinh là có ít tuần chạy, it's a tụ tu. Bây giờ có chùa ô lô. Giờ có chỉ dùng có li lỡ. Bây giờ có tụi mình nhỏ và tung ghen ô lô. We have to be careful because it's
Powerful. And here he gives an example. Sao cái chi, nay chỉ sai sai, ilu nhuận dài tờ, mê mê xứ lọ một chỗ cả cú to trong hậu bể xuân thọ. See how great a forest is set aflame by such a small fire. Tum blai trong li lột tờ, ilu nhuận dài tờ, và thằng nước cú này mê mê xí nè. Ta chỉ là nước đông trong đó, chẳng đông và khó khó chứ. Bé bà mong thì cú to hậu bể. It burns the whole forest. Nhá November 8, 2018, nếu có ý lý mà thế gì, ốp hạt của gì. Nhá tới chờ nó mà chỉ chuẩn trai cho fire ya. Lột tờ cú nè, chỉ chuẩn muôn đào. Ta chỉ thầu của nhá California, thế mà ta chỉ nói nhá California mà California mà cho xong mà yên một fire lên, lột tờ yên cú, hà rộng cú bể trông lên. November 8, 2018, thầu trong một bế chào, cho xài phê phá chỉ rộng ở nhà họ luôn rộng Poga, California, nhà Northern California. Cho xài phê phá cú cú, thế lúc xưa nữa nữ cú cú nè, cho xài cú cú, hà nữ cú cú thế nào, thằng đó nè. Chê, cho xài nó chứ đi tờ, chê cho họ lúc xưa nữa, ta chẳng nó khổ nè, very dry, nó chỉ đi create a fire. It's known as the campfire. Nếu mà Google, you can see. Nó nhà trong một bếp chào. Nó mà nhà sổ trông. Cái gen the Poga, California, mỗi luôn trông hữu Paradise, California. Thầu cũng một cần đó, ta Simpson, mỗi ý cho mình cả tốt ta Paradise, tốt cỡ đó, Simpson, nhau Redding, nhau North California, Paradise, nhau là ít số một tờ kiến đó. Cái cú liên nó thật lúc city nó. Vì lúc xí hẳn đó, cái chuẩn trở lo hành 80 miles per hour, thế này là hot winds nè, from the south. Cái chuẩn trở lo hành, cái trong một bế chào, cái cú bế Poga, California, vì mong bế chào sẵn gió sư, lột tờ tư cú in ra Paradise, California lợ. Đó họ chuẩn trở lo hành cái tí bìa sư cái osmong sư cái lung đồng là tư cú ta. Em nhớ một study nữa mà tí bìa sư osmong sư lung đồng là cú ta tí nên tờ mà tờ chỉ yên lệ. Chế là cú nhé, chế là cú nhé, kế là câu ta lệ. People were stuck. And if she 17 days to control the fire. Cầu xa nụ nè, đó họ khó hình nè. Cầu xa nụ lỡ mà tua tàu khó tàu nó, and then thầu lỡ tua ta nó luôn đồng nó 90% tôi cũng ta được. Thầu ta nó mọi gì cho trâu từ tổ. This illustrates how fast fire is. So James says to the Christian that they have to be careful. Tumblai, very powerful. You better be careful. You be oyo ke tale, oke pocho tale le lota ku pota. James says the Christian needs to be aware. Even those who are Christian stumble. Cháu anh James là in cầu thế này, bên đời thế này, bên đò thế này. Tại đâu thế? You better be careful. Be cho lù là be hay mò lù thế này. And so Colossians 4:6, Colossae trong plong cái trâu, let your speech always be gracious, seasoned with salt, so that you may know how you ought to answer each other. Bên nhìn phong mong ya Colossae trong plong cái trâu. Tê lù này hài, này yêu chủ ở tí trong hài, cả sẽ được sám lòng. Tê ở lử tu nông này yêu chủ bao tê. That doesn't really
match còn nó nữa hay để chỉ nên cho lù ya cho lù rong season with salt nó mà hay để có là tàu lô right ấy có bao tế lô tế là tế rồi rong rồi lô tế là tế có yo rồi lô ấy chơi lô rồi ấy cho ô lê tụi chạy tàu và cú ta tế trong hộp bể. So the tongue is very powerful. There's more that we can look. Actually, we'll just check on that for today. It's very powerful. With our tongue, we can lead people away from God. With our wrong teaching, we can lead them to hell. We can cause them to fight, cause them to hate each other. Bé tùm blài nó bé ô tô tin hình mò đà tàu tin hình kia dù kế đồ tin hình cả tin hình chỉ bao văn chữ ô có mua kế cuốn chó là giờ bé chữ bé tùm blài giờ bé xí tàu bé tùm blài cả chơi tàu lồ ba tàu lồ cho lồ là bao văn chữ give correct direction to others, give life instead of death, speak truth instead of lies, build up instead of tear down. Eli beta be saya jalu be hai na je nu ya da chi nu khia ha tie mo da chi ho be lu xia sa. Yo ka ya tu neng wa ha lu ya nhậu thế phe na je ka lu xia nhậu ni lu xia phe. Yo ka tu neng wa ha lu có xin để có hai lũ rong hai lũ mò mò sơ lồ họ có lũ xia giờ lũ xia ở lũ lồ sơ lồ. So our heart is reflected in our speech, and our speech comes through the tongue. Ở thảo văn chữ ba bê có văn chữ ba bê có bê lũ xia giờ lũ xia ở rong. Let's pray. Van chữ ba bê có bê cho lù ở rong. That when we teach others, we would teach truth. We would speak words that would encourage and edify. Bắt đầu bé cả bé chữ bé tụm lại. Ấy cả nếu cho mù cú lùa mù ô đồ lùa nhiều xía, ta chỉ cả bé chữ tàu bé tụm lại sau tàu lùa bé quạt chậu bé thằng số con bé rồng. Amen. Hôm nay sẽ là một chế thì cũng nhận ý cái văn cú sau bé long chung yi nghe bé châu yi Romans 8:38 là nó cho họ cũng bảo chứng là để chỉ mỗi người đã chỉ có chạy tàu bé tận được văn chữ cho cái lu chỉ hai tua là chỉ cái ổn định nhau cho tỷ chữ là chỉ cho mua hơi chỉ cả sống trung du nên nó là chỉ giá tận đây sống trung du là chỉ hậu chúa tỷ chữ là chỉ ít bộ trái nhà ôi văn chữ chỉ nhưng chỉ một ý đã chỉ chạy tàu bé đã văn chữ cho cái lu ôn bu Giêsu cái đó ôi bé tu chữ là tu thanh bé tu chọn thằng văn chữ nó đấy